Tái ngộ chiến thần cắt cỏ sau một tuần đau đớn, đây là hậu quả của một cuộc giao lưu không cân sức giữa ngón tay và lưỡi máy cắt. Nhìn qua vết thương này, tôi tưởng cô ấy đang định chơi trò xẻ thịt chia phần cho mùa màng bội thu chứ. Cả bàn tay trái suýt chút nữa là đang xuất khỏi trái đất, tổng cộng gần 20 mũi khâu, cảm giác như mình đang thêu rồng vẽ phượng trên tay bệnh nhân vậy. Kỹ thuật đính lại thanh xuân này cực kỳ tốn neuron nhá. May cho cô là thần cỏ còn thương, chưa tiễn cả cánh tay đi du lịch vĩnh viễn. Hiện tại thì vết thương khô, nhưng cô đừng có chủ quan, giai đoạn này là phải soi xem có nhiễm trùng hay không. Chỉ cần thấy sưng, nóng, đỏ, đau hay chảy siro lạ là phải tìm tôi ngay. Nhắc chung anh em đồng bào, máy cắt cỏ là để cắt cỏ, không phải máy cắt móng tay hay thử độ cứng của xương. Làm việc thì tập trung vào, đừng để ngón tay đi lạc vào vùng cấm địa. Khâu thì tôi khâu được, chứ mọc lại đốt mới thì tôi bó chân.